và các bạn móc xuống dưới cái chân chân của hàng đầu tiên này, cho mình làm một mũi trượt để gắn liền hai cái lá này vào với nhau đấy, hai cánh hoa này vào với nhau. Tiếp tục các bạn lại lên cho mình là một bính này, và tương tự móc vào khoảng trống này cho mình là ba mũi đơn, một hai ba, móc tiếp cho mình là bốn mũi đơn, hai ba bốn, lên một bính, móc vào chân lên bính này là một mũi trượt, tiếp theo là 5 mũi đơn, 2 này, 3 này, 4 này, 5 này, và móc vào khoảng trống này là 3 mũi đơn. Móc xuống dưới này là một mũi trượt. Rồi, mình đã được cái cánh thứ hai. Và tương tự như vậy, các bạn móc cho mình 8 cái cánh to như này nhé. 8 cánh to là như vậy, còn 5 cánh bé các bạn sẽ móc cách khác nhé. Mình đã móc xong 8 cánh to và bây giờ mình sẽ chuyển sang cánh nhỏ nhé. Cánh nhỏ các bạn cũng móc như sau. Các bạn lên một bính này. Móc vào cái khoảng trống này vẫn là 3 mũi đơn này. Tiếp theo các bạn móc cho mình là 3 mũi đơn. Lên một bính và cũng móc vào cái chân lên bính này là một mũi trượt. Tiếp theo các bạn móc cho mình là 3 mũi đơn. Móc vào cái khoảng trống này là 3 mũi đơn nữa. Tiếp tục móc xuống bên dưới này một mũi trượt. Mình đã được một cánh nhỏ và tương tự như vậy các bạn lên một bính và móc cho mình tiếp 4 cái cánh còn lại nhé.
Kết thúc, các bạn móc xuống dưới này. Làm một mũi trượt. Sau đó các bạn cắt len. Và mình đã được một móc xong cái phần bông hoa như thế này. Và bây giờ mình sẽ dùng len màu xanh. À, tiện đây mình sẽ móc luôn cái phần nụ nhé. Đầu tiên mình sẽ dùng bằng len màu xanh này. Tạo một vòng tròn ma thuật. Các bạn lên một bính. Móc vào đây là 5 mũi đơn. Rút dây. Sang đây là một mũi trượt này.